Đấy, phía bên ngoài này là dạp chính của chúng ta. Phía ngoài này là 120 mâm ngoài này. 120 mâm đến 130 mâm ngoài này. Sau mình đây là phông dạp đám cưới này. Mọi người đang chuẩn bị. Hôm nay rất là đông khách. Có mấy thằng bạn nó cũng bảo làm này kia không biết tí bảo các bạn có quà đúng không? không biết là có ấy không nữa. Thì lát nữa mình sẽ cập nhật sau nhá. Rồi hôm nay không, cô dâu chú rể không trao nhẫn đúng không? Ok. Chú rể sinh năm bao nhiêu? 24. 204 à? Trẻ thế. Cô dâu sinh năm bao nhiêu? 207. Hôm nay là nhà gái không sang đây à? Đây là người dân lấy người dân là bên gái không sang. Nhưng mà lấy dân tộc khác thì nó bên gái sang thì nó mới bên gái có người bắt biểu ở bên mình. Vâng. Nhiều thế nhỉ? Ngoài này là 130 mâm cơ mà. Nhỉ? Yeah. Đấy, nộm thơm lắm rồi nhỉ?